Chào các bạn, đây là Gina kể chuyện, chương trình kể chuyện đêm khuya, nơi những câu chuyện tình yêu ngọt ngào và đầy drama sẽ đưa bạn vào một thế giới cảm xúc khó quên. Đêm nay, hãy cùng Gina bước vào câu chuyện tổng giám đốc oan gia của tôi. Điều gì sẽ xảy ra khi một cô thư ký cá tính phải đối mặt với vị sếp mới, người từng là kẻ thù không đội trời chung từ nhỏ? Những hiểu lầm, những trận đấu khẩu nảy lửa và một bí mật tình yêu giấu kín suốt nhiều năm. Liệu trái tim có thể hóa giải hận thù hay định mệnh sẽ viết nên một cái kết bất ngờ? Các bạn hãy thả hồn vào câu chuyện này, vì tình yêu luôn có cách khiến ta ngỡ ngàng. Chương 1, kẻ thù định mệnh. Trong không khí nhộn nhịp của văn phòng tập đoàn Sùng Tín, tiếng bàn phím lạch cạch hòa lẫn với những câu chuyện phiếm rôm rả. Giang Tuyết ngồi lặng lẽ ở góc bàn, tay cầm gói khoai tây chiên, đôi mắt lấp lánh tò mò lắng nghe đồng nghiệp bàn tán. Tin đồn về một tổng giám đốc mới sắp nhậm chức đang làm cả phòng thư ký xôn xao. Tổng giám đốc Thẩm bị điều đi chi nhánh rồi, nghe nói sắp có người từ nước ngoài về thay. Một đồng nghiệp hào hứng kể. Thật hả? Vậy tụi mình có bị thất nghiệp không? Người khác lo lắng hỏi. Giang Tuyết chỉ cười nhẹ, chẳng mấy quan tâm. Với cô, đổi tổng giám đốc chỉ là đổi người sai vặt, còn cô và các đồng nghiệp vẫn là những chú trâu ngựa cần mẫn như cũ. Cô cắn miếng khoai chiên, vụn khoai rơi lấp lánh trên áo sơ mi trắng. Đúng lúc đó, một bàn tay thon dài bất ngờ vươn qua vai cô, nhanh như chớp cướp mất 2 miếng khoai. Cậu còn tâm trạng ăn khoai chiên cơ à? Không quan tâm chút nào đến tổng giám đốc mới sao? Lâm Nhị, cô bạn thân trong tổ thư ký, đứng sau lưng Giang Tuyết, nở nụ cười tinh nghịch. Giang Tuyết quay lại, trừng mắt nhìn Lâm Nhị đang nhai khoai ngon lành. Có gì đáng quan tâm đâu, cùng lắm là đổi sếp, đổi kiểu sai khiến thôi. Lâm Nhị bĩu môi, thò tay lấy nốt nửa gói khoai còn lại. Cậu nói chuyện đâm thẳng tim người ta quá. Phạt cậu, phần này tớ ăn hết. Cô nàng cười tươi rói, làm mặt xấu rồi quay đi tiếp tục hóng chuyện với người khác. Giang Tuyết bất lực lắc đầu, đứng dậy đi vào nhà vệ sinh. Cô rửa tay, ánh mắt vô tình lướt qua chiếc điện thoại sáng lên trên bồn rửa. Một tin nhắn mới từ mẹ hiện lên màn hình. Cô lau tay, mở khóa, lướt nhẹ vào ứng dụng nhắn tin màu xanh. Mẹ yêu quý, bảo bối à, chú Chu và cả nhà vừa từ nước ngoài về, Chu Hằng cũng về rồi. Tối nay hai nhà mình tụ họp ăn cơm nhé. Chu Hằng, cái tên này như một cơn gió lạnh thổi qua, khiến tim Giang Tuyết khẽ run lên. Không phải rung động, mà là tức giận. Người đó là kẻ thù không đội trời chung của cô, cái gai trong ký ức suốt 18 năm đầu đời. Hai người sinh cùng ngày, chỉ cách nhau 1 tiếng. Nhà lại là hàng xóm, nên từ nhỏ họ đã lớn lên cùng nhau, học chung trường, chơi chung sân. Những năm tháng đầu, họ từng là đôi bạn thân, cùng chạy nhảy khắp ngõ nhỏ, cùng ăn kẹo mẹ mua. Nhưng mọi thứ thay đổi khi lên lớp 1. Cô giáo đổi chỗ, Giang Tuyết ngồi trước, Chu Hằng ngồi sau. Trong một giờ học toán buồn chán, Chu Hằng lén giật tóc tết của cô. Đau điếng, cô quay lại trừng mắt, nhưng anh chỉ cười tinh quái, chẳng chút hối lỗi. Về nhà, cô mách mẹ, nhưng mẹ chỉ cười, nó trêu con vì thích con đấy. Giang Tuyết tức đến mức dậm chân, quyết định từ đó không chơi với Chu Hằng nữa. Rồi đến sinh nhật 13 tuổi, Chu Hằng hứa tặng cô một món quà bất ngờ. Cô hồi hộp mở chiếc hộp buộc nơ hồng, nhưng bên trong là một con sâu lông xanh lè, ngọ nguậy kinh dị. Giang Tuyết sợ hãi khóc òa, nước mắt rơi lã chã. Sau đó, Chu Hằng bị người lớn mắng, còn cô thì càng ghét anh hơn. Lên cấp 2, mỗi lần công bố điểm thi, Chu Hằng luôn đứng nhất, còn cô mãi là Á quân. Anh không chỉ vượt cô, mà còn thích khoe bảng điểm trước mặt cô, nụ cười đắc ý như muốn chọc cô phát điên. Giang Tuyết nghiến răng, chỉ muốn xé nát cái vẻ tự mãn ấy. Đỉnh điểm là năm 17 tuổi, khi cô nhận được một lá thư tình trên bàn học. Cả lớp trêu chọc, cô ngượng ngùng giấu thư vào hộc bàn. Nhưng không hiểu sao, Chu Hằng biết chuyện. Tan học, khi cô đang trực nhật, anh xông vào lớp, lục hộc bàn và xé tan lá thư. Giang Tuyết tức đến mức không thèm nhìn mặt anh, bỏ về nhà. Điều kỳ lạ là sáng hôm sau, một lá thư khác xuất hiện, chỉ vỏn vẹn một câu, tớ thích cậu. Không ký tên. Cô nghĩ đó là trò đùa của một kẻ nhát gan, nhưng vẫn giữ lá thư ấy. Thi đại học, Chu Hằng lại đứng nhất tỉnh, cô thứ hai. Khi anh hỏi cô đăng ký ngành gì, cô cố tình nói dối là tài chính ở Đại học Quy, nhưng thật ra cô chọn quản trị hành chính ở Đại học S, cách xa hàng nghìn cây số. Cô muốn cắt đứt mọi liên hệ với anh. Kết quả, anh đậu Đại học Quy, còn cô đến Đại học S. Ngày nhận giấy báo, ánh mắt Chu Hằng nhìn cô đỏ rực, như muốn nói gì đó, nhưng cuối cùng chỉ quay đi. Sau đó, anh theo gia đình ra nước ngoài. 6 năm trời, Giang Tuyết sống trong một thế giới không có Chu Hằng, và cô nhận ra nó. Dễ chịu đến bất ngờ, cô tốt nghiệp loại xuất sắc, nhận học bổng, giành giải thưởng và trở thành thư ký tại tập đoàn Sùng Tín với mức lương đáng mơ ước. Mọi thứ đều hoàn hảo cho đến hôm nay. Giang Tuyết thở dài, trả lời tin nhắn của mẹ với vẻ miễn cưỡng, gặp nhau ở đâu ạ? Mẹ trả lời ngay, 8 giờ tối, khách sạn Xanh Phây. Cô hậm hực đổi tên mẹ trong danh bạ thành người mẹ không thương con, rồi nhét điện thoại vào túi, bước ra khỏi nhà vệ sinh. Vừa ra ngoài, cô bị Lâm Nhị kéo chạy vội về phía thang máy. Cậu làm gì mà chậm thế? Tổng giám đốc mới sắp đến, tổ trưởng bảo tụi mình xuống đón. Mọi người xuống hết rồi, chỉ còn cậu thôi. Lâm Nhị mang giày cao gót 10 phân mà chạy như bay, khiến Giang Tuyết vừa lo vừa buồn cười.
Trong thang máy, Lâm Nhị chỉnh tóc trước cửa thép bóng loáng, lo lắng hỏi, tớ ổn không? Lần đầu gặp sếp mới, phải để lại ấn tượng tốt chứ. Giang Tuyết quan sát cô bạn, váy tím nhạt tôn dáng, tóc xoăn sóng buông thả, gương mặt trang điểm tinh tế. Hoàn hảo, cô cười đáp. Lâm Nhị nhìn lại Giang Tuyết, thở dài, cậu đẹp tự nhiên thế này mà không chịu trang điểm. Nếu chịu khó tô vẽ, đàn ông công ty này chắc quay mòng mòng vì cậu. Giang Tuyết chỉ cười, vuốt mái tóc buộc đuôi ngựa. Cô thích sự thoải mái của áo sơ mi trắng, quần jean và giày sneaker. Với cô, đẹp tự nhiên là đủ. Thang máy dừng ở tầng 1. Sảnh công ty đã xếp 2 hàng người, chủ yếu là các trưởng phòng. Tổ thư ký đứng cuối, Lâm Nhị kéo Giang Tuyết vào vị trí. Một chiếc xe sang trọng dừng trước cửa. Tài xế mở cửa sau và một người đàn ông bước xuống. Anh cao gần 1m8, dáng người chuẩn như người mẫu, vest đen ôm sát tôn lên vai rộng eo thon. Anh bước đi vững vàng, khí chất lạnh lùng nhưng cuốn hút. Khi anh tiến gần, gương mặt dần hiện rõ, tóc ngắn gọn gàng, lông mày kiếm sắc nét, đôi mắt sâu thẳm như bầu trời đêm, mũi cao, môi mỏng khẽ mím. Giang Tuyết mở to mắt, tim như ngừng đập. Chu Hằng. Dù anh có hóa thành tro, cô vẫn nhận ra. Cô lập tức nép sau lưng Lâm Nhị, thì thào, không thấy tôi, không thấy tôi. Nhưng ánh mắt sắc bén của Chu Hằng đã quét qua đám đông, như thể đang tìm kiếm một bóng hình quen thuộc. Chương 2, dưới ánh đèn đường. Giang Tuyết đứng sau lưng Lâm Nhị, tim đập thình thịch như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Chu Hằng, kẻ thù không đội trời chung của cô, giờ đang sải bước trong sảnh công ty, khí chất lạnh lùng nhưng cuốn hút. Ánh mắt anh lướt qua đám đông, sắc bén như muốn xuyên thấu mọi thứ. Cô cúi đầu, lẩm bẩm như niệm thần chú, đừng thấy tôi, đừng thấy tôi. Nhưng số phận dường như không đứng về phía cô. Tổ trưởng thư ký bước lên, giọng sang sảng, chào tổng giám đốc Chu, đây là các nhân viên tổ thư ký của chúng tôi, Tiểu Lý, Tiểu Hàn, Nguyệt Nguyệt, Lâm Nhị và... Bà dừng lại, nhìn quanh. Giang Tuyết đâu rồi? Lâm Nhị như thể cố tình, nghiêng người sang một bên, để lộ Giang Tuyết đang co ro phía sau. Cô nàng thì thào, Tuyết Tuyết, cậu làm gì mà trốn thế? Giang Tuyết chỉ muốn hét lên rằng cô vừa gặp kẻ thù lớn nhất đời mình, nhưng lời chưa kịp thốt ra, một đôi giày da bóng loáng đã xuất hiện trước mặt. Cô ngẩng đầu, ánh mắt chậm rãi quét từ đôi chân dài, qua bờ vai rộng, đến gương mặt sắc nét của Chu Hằng. Anh đứng đó, cao lớn và bình thản, ánh mắt sâu thẳm nhìn thẳng vào cô. Một nụ cười khẽ nhếch lên nơi khóe môi, như thể anh vừa phát hiện một bí mật thú vị. Giang Tuyết cảm thấy sống lưng lạnh toát. Nụ cười đó, cô quá quen thuộc, nụ cười của kẻ vừa thắng một ván cờ. Chu Hằng chìa tay ra, giọng trầm ấm, rất vui được gặp lại, Giang Tuyết. Cô miễn cưỡng bắt tay, chỉ chạm nhẹ như một cái chào xã giao. Nhưng ngay khoảnh khắc tay anh nắm lấy tay cô, ngón tay anh khẽ gãi vào lòng bàn tay cô, nhẹ nhàng như lông vũ. Giang Tuyết giật mình, cảm giác buồn buồn lan tỏa từ đầu ngón tay. Cô trừng mắt nhìn anh, còn anh chỉ đáp lại bằng ánh mắt tinh nghịch, khóe miệng cong lên thêm vài phần. May mắn thay, đám đông nhanh chóng vây quanh Chu Hằng, dẫn anh vào thang máy. Ngay trước khi cửa thang khép lại, ánh mắt anh lại tìm đến Giang Tuyết, dính chặt như keo. Cô bất giác rùng mình, đáp lại bằng một cái lườm mà cô tự cho là hung dữ. Nhưng Chu Hằng chỉ khẽ cười, như thể đang tận hưởng trò chơi này. Lâm Nhị khoác tay Giang Tuyết, mắt sáng long lanh, trời ơi, Chu tổng đẹp trai quá. Nhìn nhã nhặn, ôn hòa, chắc không phải kiểu xếp bóc lột nhân viên đâu. Giang Tuyết chỉ muốn lắc vai cô bạn mà hét lên, cậu bị cái vẻ ngoài đó lừa rồi. Nhưng cô chỉ im lặng, trong lòng thầm nghĩ, biết người biết mặt, ai biết được lòng. Cả ngày hôm đó, Giang Tuyết cố gắng tập trung vào công việc, nhưng ánh mắt của Chu Hằng qua tấm kính văn phòng cứ khiến cô bất an. Anh đứng trước cửa sổ sát đất, gọi điện thoại, dáng lưng cao lớn in bóng lên kính. Cô nghe loáng thoáng giọng anh, trầm thấp và dịu dàng, đợi anh xử lý xong chuyện này đã. Cậu yên tâm, anh sẽ quay lại sớm. Không biết đầu dây bên kia nói gì, nhưng nụ cười của anh khiến Giang Tuyết cảm thấy không ổn. Buổi chiều, khi ánh hoàng hôn nhuộm vàng cả thành phố, Giang Tuyết vẫn ngồi lại văn phòng, cặm cụi hoàn thành sấp tài liệu. Đồng nghiệp lần lượt ra về, Lâm Nhị vỗ vai cô, Tuyết Tuyết, tớ đi trước nhé. Đừng tăng ca khuya quá. Giang Tuyết gật đầu, mắt vẫn dán vào màn hình, đi cẩn thận. Chẳng mấy chốc, văn phòng rộng lớn chỉ còn mình cô. Cô ngáp dài, vươn vai, cảm giác mệt mỏi trườn qua từng thớ cơ. Đúng lúc đó, cô vô tình ngẩng đầu và bắt gặp ánh mắt của Chu Hằng. Anh đứng trước cửa sổ văn phòng, nhìn cô không chớp mắt, ánh mắt sâu thẳm như muốn nuốt chửng mọi thứ. Giang Tuyết giật bắn mình, buột miệng, trời đất, ai mà chịu nổi cảm giác bị nhìn chằm chằm như thế chứ. Cô vội thu dọn đồ đạc, quyết định rời đi ngay lập tức. Bước vào thang máy, cô ấn nút tầng hầm B1 và nút đóng cửa, cầu mong không gặp thêm rắc rối nào nữa. Nhưng đúng lúc cửa thang máy sắp khép, một bàn tay thò vào, khiến cửa bật mở trở lại. Chu Hằng bước vào, dáng người cao lớn khiến không gian thang máy trở nên chật chội. Giang Tuyết lập tức dạt sang một góc, cố tránh bất kỳ tiếp xúc nào. Không khí trong thang máy nặng nề đến ngột ngạt. Giang Tuyết không biết phải nói gì, còn Chu Hằng dường như cũng chẳng vội mở lời. Cuối cùng, anh phá vỡ sự im lặng, giọng trầm thấp, 7:30 rồi. Hai nhà hẹn 8 giờ ăn tối ở khách sạn Xanh Phây. Muộn rồi, mình cùng đi nhé. Giang Tuyết cứng người. Cô không muốn đi chung với anh,
càng không muốn ngồi cùng xe để hồi tưởng những ký ức đáng ghét. Không cần đâu, tôi có xe, cô lạnh nhạt đáp. Chu Hằng nhìn cô, ánh mắt chân thành đến lạ, vậy càng tốt. Anh không có xe, chắc phải phiền em chở anh rồi. Giang Tuyết suýt sặc. Cô liếc anh, giọng đầy nghi ngờ, anh lúc sáng chẳng phải đi xe đến sao? Gọi tài xế quay lại đón là được mà. Anh nhún vai, giọng tỉnh bơ, anh bảo tài xế lái xe về rồi. Hết giờ làm, người ta cũng phải về với vợ con chứ. Anh đâu phải kiểu sếp bóc lột nhân viên. Giang Tuyết nhìn anh từ đầu đến chân, ánh mắt đầy hoài nghi. Cô chắc chắn anh đang có ý đồ. Một tổng giám đốc mà lại không có xe, ai tin nổi. Cô liếc sang bảng số tầng đang nhảy dần về B1, cô giữ giọng lạnh lùng, vậy gọi taxi không được à? Chu Hằng cười nhẹ, phí tiền. Em có xe sẵn, tiện đường chở anh cho đỡ tốn. Anh dừng lại, rồi nói thêm với giọng chơi đùa, với tình nghĩa bao năm nay của tụi mình, anh tin em sẽ không nỡ bỏ mặc anh đâu, đúng không? Giang Tuyết cạn lời, tình nghĩa gì chứ? Nếu có tình nghĩa, tôi đã cho anh vài cái bạt tai từ lâu rồi. Nhưng cuối cùng, cô vẫn để Chu Hằng đi cùng, bằng xe của anh. Lý do? Anh nói đàn ông phải có phong độ quý ông. Giang Tuyết chỉ muốn cười khẩy. Phong độ? Với cô, anh chẳng khác gì một con cáo già đội lốt quý ông. Khách sạn xanh phây rực rỡ ánh đèn. Nhân viên phục vụ dẫn Giang Tuyết và Chu Hằng vào phòng riêng, nơi hai gia đình đã tề tựu đông đủ. Mẹ Giang Tuyết vừa thấy Chu Hằng, mắt sáng rỡ, kéo anh lại ngắm nghía. Trời ơi, Chu Hằng cao to, đẹp trai hơn xưa nhiều quá. Chu Hằng mỉm cười, giọng ngọt như mật, dì Giang, lâu không gặp, dì càng ngày càng trẻ, nhìn như mới ngoài 30 thôi. Mẹ cô che miệng cười, rõ ràng bị lời đường mật làm siêu lòng, cái thằng này, mồm miệng dẻo ghê. Không biết cô gái nào sẽ may mắn đây. Ánh mắt Chu Hằng lén lút liếc về phía Giang Tuyết, khiến cô nổi da gà. Nhưng cô chẳng buồn để ý, vì lúc này, cơn đói đang réo ầm ầm trong bụng. Chưa chỉ ăn qua loa, tối lại tăng ca, giờ ngồi xuống, cô chỉ muốn lao vào bàn tiệc. Giang Tuyết đẩy mẹ và Chu Hằng, ngồi đi, con đói sắp chết rồi. Thím Chu, mẹ của Chu Hằng, vẫy cô, Tuyết Tuyết, lại ngồi cạnh thím này, để thím ngắm cháu gái xinh đẹp một chút. Giang Tuyết cười, ngoan ngoãn ngồi xuống, thím ơi, con đến vội quá, không kịp chuẩn bị quà, thím đừng trách con nhé. Thím Chu vỗ tay cô, dịu dàng, con ngoan thế này mà khách sáo gì, càng lớn càng xinh, thím nhìn mà mê. Giang Tuyết ngượng ngùng, má hơi hồng. Mẹ cô kéo Chu Hằng ngồi cạnh, và không hiểu vô tình hay cố ý, Giang Tuyết và Chu Hằng bị kẹp giữa hai bà mẹ, vai kề vai. Bữa ăn bắt đầu trong tiếng nói cười rôm rả. Giang Tuyết gắp một miếng chả tôm coca cho thím Chu, thím ơi, con nhớ thím thích món này nhất, thử xem có còn đúng vị không ạ. Thím Chu ăn một miếng, gật gù, vẫn ngon như xưa. Chu Hằng cũng gắp một miếng cho Giang Tuyết, em ăn đi, trưa nay có ăn được gì đâu. Cô liếc anh, không muốn động vào món anh gắp, nhưng trước mặt mọi người, cô đành miễn cưỡng ăn một miếng. Đúng lúc đó, Giang Vũ, em trai Giang Tuyết, cười gian xảo, buông một câu, anh rể quan tâm chị ghê thật. Giang Tuyết đang nhai, nghe vậy thì sặc, ho sù sụ. Chu Hằng vội vỗ lưng cô, rót nước đưa tới. Cô uống mấy ngụm, lườm em trai, không biết nói thì ngậm miệng lại, đồ ăn đầy bàn mà không nhét cho kín mồm được à. Giang Vũ nhún vai, chị bao năm chưa có người yêu, thôi thì tiêu hóa nội bộ với anh Hằng cho tiện. Giang Tuyết nghiến răng, sao em biết Chu Hằng không có bạn gái, còn chị thì không có bạn trai. Chu Hằng cười nhẹ, giọng bình thản, anh không có bạn gái. Cô quay sang, tức tối, thế thì tôi có bạn trai rồi, được chưa? Câu nói vừa thốt ra, cô lập tức nhận ra ánh mắt Chu Hằng tối sầm lại. Đôi mắt anh như giấu một cơn giông, sâu thẳm và lạnh lẽo. Nhưng chỉ vài giây sau, anh che giấu cảm xúc, cười nhẹ, thôi, không nhắc chuyện đó nữa, ăn cơm đi. Không ai tiếp tục chủ đề, nhưng Giang Tuyết cảm thấy không khí giữa hai người trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Bữa ăn kết thúc khi đồng hồ điểm gần 10 giờ tối. Thím Chu dìu chú Chu, người đã ngà ngà say, rồi quay sang Chu Hằng, Tiểu Hằng, con lái xe đưa Tuyết Tuyết về nhé. Con gái đi khuya thế này, thím không yên tâm. Giang Tuyết vội xua tay, thím ơi, không cần đâu ạ, con tự lái xe về được. Để anh Hằng đưa thím và chú về thì hợp lý hơn. Nhưng thím Chu chỉ cười, không sao, bọn thím đi xe của ba con rồi. Tiểu Vũ chở cô chú về là được. Mẹ Giang Tuyết phụ họa, đúng đó, có Tiểu Vũ mà. Mẹ không yên tâm để con về một mình, để Chu Hằng chở con nhé. Nói xong, cả nhóm nhanh chóng lên xe, để lại Giang Tuyết và Chu Hằng đứng ngẩn tò te trước khách sạn. Cuối cùng, Chu Hằng lái xe đưa cô về. Giang Tuyết mệt mỏi, vừa lên xe đã gật gà gù ngủ. Trong cơn mơ màng, cô nghe Chu Hằng hỏi, em có bạn trai rồi à? Cô mơ hồ gật đầu, không biết rằng câu trả lời vô ý ấy đã khiến trái tim anh như bị ngâm trong nước lạnh. Khi xe dừng trước cổng nhà, Giang Tuyết tỉnh dậy, đầu óc vẫn mơ hồ. Chu Hằng đưa chìa khóa xe cho cô, nhưng khi cô kéo, anh vẫn giữ chặt một đầu. Thả tay ra đi, cô nói, giọng ngái ngủ. Anh im lặng, ánh mắt chìm trong bóng tối dưới ánh đèn đường mờ ảo. Em có bạn trai rồi à? Anh hỏi lại, giọng trầm đến lạ. Giang Tuyết vẫn chưa tỉnh hẳn, gật đầu đại. Chu Hằng khựng lại, cả người như đóng băng. Anh buông chìa khóa,
để nó rơi nhẹ vào tay cô. Không nói thêm lời nào, anh ngồi yên trong xe, bất động. Giang Tuyết xuống xe, quay lưng bước đi, không nhận ra ánh mắt anh nhìn theo, vừa đau đớn vừa bất lực. Dưới ánh đèn đường vàng vọt, bóng dáng Chu Hằng ngồi trong xe, cô đơn và lặng lẽ, như thể mọi hy vọng vừa vụt tắt. Chương 3, thư ký Giang, làm ơn. Sáng thứ hai, ánh nắng đầu tuần len qua cửa kính, chiếu lên bàn làm việc của Giang Tuyết. Cô ngồi ngay trước tấm kính trong suốt ngăn cách văn phòng tổng giám đốc, tay gõ lạch cạch trên bàn phím, cố gắng tập trung vào sấp tài liệu. Nhưng ánh mắt cô thỉnh thoảng lại lén lút liếc qua lớp kính, nơi Chu Hằng đang ngồi, dáng người cao lớn toát lên khí chất lạnh lùng. Anh đang xem báo cáo, lông mày khẽ nhíu, đôi môi mỏng mím chặt, trông vừa nghiêm túc vừa khiến người ta khó rời mắt. Giang Tuyết cắn môi, tự nhủ phải bình tĩnh, nhưng mỗi lần nhớ lại ánh mắt thất vọng của Chu Hằng dưới ánh đèn đường đêm qua, cô lại cảm thấy một chút áy náy. Có bạn trai rồi à? Câu hỏi của anh cứ vang vọng trong đầu cô. Cô chỉ gật đầu đại trong cơn mơ màng, nhưng không ngờ lại khiến anh im lặng đến đáng sợ. Rốt cuộc anh đang nghĩ gì? Và tại sao cô lại bận tâm đến cảm xúc của kẻ thù không đội trời chung này chứ? Reng reng, tiếng chuông điện thoại bàn đột ngột vang lên, cắt đứt dòng suy nghĩ của Giang Tuyết. Cô nhấc máy, giọng cố giữ bình tĩnh. Alo, phòng thư ký đây ạ. Từ đầu dây bên kia, giọng trầm ấm của Chu Hằng vang lên, nhẹ nhàng nhưng mang theo chút mệnh lệnh. Thư ký Giang, phiền em mang cho anh một ly cà phê. Giang Tuyết khựng lại, tay siết chặt ống nghe. Thư ký Giang? Anh ta nghĩ cả công ty này chỉ có mình tôi là thư ký sao? Cô nghiến răng, nhưng vẫn đứng dậy, đi đến phòng pha chế lấy một ly cà phê đen. Khi bước vào văn phòng tổng giám đốc, cô đặt ly cà phê xuống bàn, cố gắng giữ giọng chuyên nghiệp. Cà phê của anh đây, tổng giám đốc Chu. Chu Hằng ngẩng đầu, ánh mắt lướt qua cô, khẽ gật, cảm ơn, em vất vả rồi. Cô quay về chỗ, chưa kịp ngồi ấm ghế thì điện thoại lại reng. Vẫn là Chu Hằng. Thư ký Giang, in giúp anh tài liệu anh vừa gửi qua WeChat nhé. Giang Tuyết mở điện thoại, khung chat với Chu Hằng, vốn trống trơn suốt 6 năm, giờ có một tệp tài liệu mới. Cô in xong, mang vào văn phòng anh, lần này không nói gì, chỉ đặt xấp giấy xuống rồi rời đi. Nhưng đó chỉ là khởi đầu. Trong 3 ngày tiếp theo, điện thoại bàn của Giang Tuyết gần như trở thành chuông gọi hồn. Thư ký Giang, sắp xếp lịch họp tuần này. Thư ký Giang, kiểm tra lại báo cáo quý trước. Thư ký Giang, anh muốn ăn táo, phiền em gọt vỏ giúp anh. Mỗi lần nghe giọng anh qua điện thoại, Giang Tuyết chỉ muốn đập bàn hét lên, anh bị gì vậy hả, Chu Hằng? Đồng nghiệp bắt đầu để ý. Lâm Nhụy, với bản tính thích hóng drama, kéo ghế lại gần, thì thào, Tuyết Tuyết, cậu với Chu tổng có ân oán gì hả? Sao ngày nào anh ấy cũng gọi mỗi cậu? Tụi này ngồi không sắp mốc meo rồi. Giang Tuyết lườm cô bạn, hỏi anh ta ấy, tôi đâu biết. Nhưng trong lòng cô đã chắc chắn, Chu Hằng đang cố tình nhắm vào cô. Chắc chắn là vì cái câu tôi có bạn trai hôm trước. Đúng là một kẻ thù nhỏ nhen. Ngày thứ tư, khi điện thoại lại reng và giọng Chu Hằng vang lên, thư ký Giang, anh muốn ăn táo, làm ơn gọt dùm. Giang Tuyết cảm thấy máu nóng dồn lên đầu. Táo, gọt vỏ. Hồi nhỏ anh có bao giờ ăn táo đâu mà giờ đòi ăn. Cô nhớ rõ năm cô 10 tuổi, mẹ cô từng ép Chu Hằng ăn táo, anh nhăn mặt nhè ra, còn nói táo chán chết. Vậy mà giờ anh dám sai cô gọt táo. Đây không phải cố tình chọc tức thì là gì? Giang Tuyết đứng bật dậy, không thèm gọt táo hay làm gì cả. Cô hầm hầm bước vào văn phòng tổng giám đốc, đóng sầm cửa, khóa trái, rồi kéo rèm chắn lại, không để bất kỳ ai nhìn vào. Chu Hằng ngẩng đầu, lông mày khẽ nhướng, ánh mắt như đang chờ đợi điều gì thú vị. Giang Tuyết đập bàn cái rầm, giọng run lên vì tức giận, Chu Hằng, anh bị gì vậy? Ngày nào cũng thư ký Giang, thư ký Giang. Công ty này có cả tá thư ký, sao anh không gọi người khác? Pha cà phê là tôi, in tài liệu là tôi, giờ còn gọt táo cũng là tôi. Anh cố tình chọc tức tôi đúng không? Rốt cuộc anh muốn gì hả? Không khí trong phòng như ngưng đọng. Chu Hằng chậm rãi đứng dậy, nới lỏng cà vạt, từng bước tiến lại gần cô. Anh cúi xuống, khuôn mặt chỉ cách cô vài cm, ánh mắt sâu thẳm khóa chặt vào đôi mắt đang bừng bừng lửa giận của cô. Giọng anh trầm thấp, chỉ vỏn vẹn một chữ, em. Giang Tuyết sững sờ, tim đập loạn nhịp. Cô lùi lại một bước, giọng lắp bắp, anh. Anh nói cái quái gì vậy? Chu Hằng khẽ nhếch môi, ánh mắt lấp lánh ý cười, ý anh à? Tóc em rối kìa. Cô vô thức sờ tóc, đúng là búi tóc hơi lỏng vì cô di chuyển mạnh. Nhưng cô lập tức nhận ra anh đang trêu mình, càng tức hơn, đừng đánh trống lảng. Anh rõ ràng cố ý. Hồi nhỏ bắt nạt tôi chưa đủ, giờ còn muốn tiếp tục sao? Chu Hằng lắc đầu, giọng nghiêm túc, anh không có. Giang Tuyết cười khẩy, không có. Cả đống thư ký ngoài kia, anh chỉ gọi mỗi tôi. Tài liệu, cà phê, táo, toàn tôi. Nếu không phải cố ý thì là gì? Chu Hằng bị cô nói đến cứng họng, há miệng mấy lần mới thốt ra một câu, giọng nhỏ đến mức gần như thì thào, anh chỉ muốn được nhìn em nhiều hơn. Giang Tuyết ngớ người, gì cơ? Cô không chắc mình nghe đúng. Chu Hằng hít sâu một hơi, như lấy hết can đảm, nhìn thẳng vào mắt cô, anh nói, chỉ cần em chia tay bạn trai, anh sẽ không làm phiền em nữa. Lần này, giọng anh rõ ràng hơn, nhưng ánh mắt lại xen lẫn chút đau đớn và hy vọng. Cô chớp mắt, đầu óc quay mòng mòng.
Bạn trai? Bạn trai nào? Rồi cô chợt nhớ ra câu nói bâng quơ hôm ở khách sạn và cái gật đầu mơ màng trong xe. Trời ơi, hóa ra anh tưởng cô thật sự có bạn trai. Và mấy ngày nay anh hành cô chỉ vì ghen. Giang Tuyết không biết nên cười hay khóc. Cô ho khan, cố giữ vẻ bình tĩnh. Tôi nói xàm thôi. Tôi đâu có bạn trai. Đôi mắt Chu Hằng sáng lên, như thể có pháo hoa nổ tung trong đó. Anh bước tới gần hơn, giọng thấp xuống, xen chút vui mừng không giấu nổi. Thật sao? Em không có bạn trai. Giang Tuyết gật đầu, má hơi nóng lên vì ánh mắt quá đỗi chân thành của anh. Nhưng rồi cô bừng tỉnh, chỉ tay vào anh. Khoan đã. Vậy là anh cố ý sai tôi mấy ngày nay, chỉ vì tưởng tôi có bạn trai. Anh đúng là đồ nhỏ nhen. Chu Hằng bật cười, nụ cười hiếm hoi làm gương mặt lạnh lùng của anh trở nên ấm áp lạ thường. Được rồi, là anh sai, nhưng em cũng đâu thua kém, nói dối anh có bạn trai, làm anh lo muốn chết. Giang Tuyết lườm anh, nhưng khóe môi không kìm được cong lên. Không khí trong phòng bỗng trở nên nhẹ nhàng, như thể một bức tường vô hình giữa họ vừa sụp đổ. Thôi được, cô hừ nhẹ, quay người mở cửa. Lần này tha cho anh, nhưng từ nay đừng có mà sai tôi lung tung nữa. Chu Hằng nhìn theo bóng lưng cô, ánh mắt dịu dàng như ánh trăng rằm. Anh hứa, anh nói, nhưng trong lòng lại thầm thêm, chỉ cần em ở bên anh sẽ không bao giờ để em rời xa. Khi Giang Tuyết trở lại bàn làm việc, Lâm Nhụy lập tức lao tới, mắt sáng rực, nói mau, chuyện gì vừa xảy ra trong đó? Cậu xông vào như muốn ăn tươi nuốt sống Chu tổng, sao giờ lại cười tươi thế kia? Giang Tuyết phì cười, đẩy cô bạn ra, không có gì đâu, chỉ là giải quyết chút hiểu lầm thôi. Lâm Nhụy bĩu môi, rõ ràng không tin, nhưng cũng không hỏi thêm, chỉ lẩm bẩm, có mùi drama mà không chịu kể. Giang Tuyết ngồi xuống, nhìn qua tấm kính. Chu Hằng đang cầm ly cà phê cô pha, khẽ nhấp một ngụm, ánh mắt lướt qua cô, mang theo ý cười khó nhận ra. Cô quay đi, má nóng bừng. Chu Hằng, anh đúng là đồ đáng ghét. Nhưng lần này, cô không còn thấy tức giận nữa. Thay vào đó là một cảm giác kỳ lạ, vừa bối rối vừa ngọt ngào, len lỏi trong tim. Chương 4, bí mật dưới ánh trăng. Buổi tối, ánh đèn thành phố phản chiếu lấp lánh trên mặt sông, như dải ngân hà rơi xuống nhân gian. Giang Tuyết ngồi đối diện Chu Hằng trong một nhà hàng ngoài trời cạnh bờ sông, gió đêm mát lành khẽ lùa qua mái tóc buộc cao của cô. Trước mặt là đĩa bít tết thơm lừng, nhưng cô chỉ lơ đãng cắt một miếng nhỏ, ánh mắt thỉnh thoảng lướt qua người đàn ông trước mặt. Chu Hằng hôm nay không mặc vest nghiêm túc như thường lệ. Áo sơ mi trắng bỏ vài cúc trên, lộ ra xương quai xanh sắc nét, phối cùng quần âu đen đơn giản nhưng vẫn toát lên khí chất quý phái. Anh nâng ly rượu vang, nhấp một ngụm, ánh mắt dịu dàng nhìn Giang Tuyết, "Cảm ơn em đã đồng ý đi ăn tối với anh. Hôm nay, coi như anh xin lỗi vì mấy ngày qua đã làm phiền em." Giang Tuyết bĩu môi, đĩa bít tết bị cô cắt hơi vụng về, "Xin lỗi. Anh hành tôi gần một tuần, một bữa ăn là xong à?" Nhưng giọng cô không còn gay gắt như trước, thay vào đó là chút trêu đùa. Sau khi hiểu lầm về bạn trai được hóa giải, cô không còn thấy Chu Hằng đáng ghét như xưa. Thay vào đó là một cảm giác kỳ lạ, vừa tò mò, vừa bối rối, mỗi lần bắt gặp ánh mắt anh. Chu Hằng bật cười, nụ cười làm đôi mắt phượng của anh cong cong như vầng trăng. "Vậy em muốn anh đền thêm gì nữa? Nói đi, anh chiều hết." Giang Tuyết lườm anh, nhưng khóe môi không kìm được cong lên. Cô cúi đầu, giả vờ tập trung vào đĩa bít tết, nhưng trong lòng lại nghĩ, từ bao giờ mình lại nói chuyện với anh ta tự nhiên thế này. Bầu không khí giữa hai người trở nên dễ chịu hơn bao giờ hết. Chu Hằng bắt đầu kể về những ngày ở nước ngoài, giọng trầm ấm như dòng sông đang lặng lẽ chảy bên cạnh. Anh nói về những con phố lát đá ở Boston, những buổi chiều tuyết rơi trắng xóa và cả nỗi nhớ nhà da diết. Giang Tuyết lắng nghe, bất giác bị cuốn vào câu chuyện. Cô nhận ra, 6 năm xa cách đã khiến Chu Hằng trưởng thành hơn, không còn là cậu thiếu niên thích chọc phá cô ngày nào. Rồi, như vô tình, Chu Hằng chuyển chủ đề. Anh nhìn ra mặt sông lấp lánh, giọng thấp xuống, mang theo chút hoài niệm, "Em biết không, anh từng thích một cô gái suốt nhiều năm. Từ nhỏ, anh đã thích cô ấy, nhưng cô ấy chẳng bao giờ biết." Giang Tuyết khựng lại, miếng bít tết trên đĩa rơi xuống đĩa. Cô ngẩng đầu, tim đập mạnh, "Thích, từ nhỏ." Chu Hằng gật đầu, ánh mắt xa xăm, anh giữ trong lòng rất lâu. Năm 18 tuổi, anh định tỏ tình, nhưng cô ấy lừa anh. Cô ấy nói sẽ học tài chính ở Đại học Quy, anh tin, đăng ký theo. Ai ngờ, cô ấy lại chọn hành chính công ở Đại học S, cách anh cả 1000 cây số. Anh dừng lại, nhấp thêm một ngụm rượu, giọng đượm chút cay đắng, anh giận lắm, giận đến mức đi theo ba mẹ ra nước ngoài. Nhưng rồi lại hối hận, vì anh nhớ cô ấy đến phát điên. Giang Tuyết cảm thấy sống lưng lạnh toát. Câu chuyện này, sao quen đến thế? Cô cắn môi, cố giữ giọng bình tĩnh, rồi sao nữa? Chu Hằng nhìn cô, ánh mắt như muốn xuyên thấu tâm can, anh lén quay về, đến trường cô ấy. Cô ấy sống vui vẻ, như chẳng cần anh. Anh không dám xuất hiện, chỉ đứng từ xa nhìn, chụp vài tấm ảnh để đỡ nhớ. 2 tháng một lần, anh lại về, chỉ để thấy cô ấy cười. Lời anh như một tia sét đánh ngang đầu Giang Tuyết. Cô mở to mắt, tay run run đặt đĩa xuống. Cô gái đó là mình. Chu Hằng thích mình. Đầu óc cô quay cuồng, những ký ức vụn vặt ùa về, những lần anh khoe điểm số,
ánh mắt lấp lánh khi nhìn cô, và cả lá thư tình không ký tên năm nào. Hóa ra, tất cả không phải trùng hợp. Chu Hằng uống thêm một ly rượu, má anh bắt đầu ửng đỏ. Anh cười khổ, giờ anh về nước, đến công ty của cậu anh, chỉ để gần cô ấy hơn. Nhưng rồi, cô ấy nói có bạn trai. Anh không cam tâm, muốn cô ấy chia tay. Ai ngờ, cô ấy bảo đó chỉ là nói dối. Anh ngẩng đầu, ánh mắt sáng rực nhìn Giang Tuyết, lúc đó, anh vui đến mức muốn hét lên. Giang Tuyết cảm thấy mặt mình nóng bừng. Cô muốn nói gì đó, nhưng cổ họng như bị tắc nghẽn. Chu Hằng thích cô, thích từ rất lâu. Ý nghĩ đó khiến tim cô đập loạn nhịp, vừa ngọt ngào vừa hoang mang. Cô cúi đầu, lẩm bẩm, anh say rồi, nói linh tinh gì thế? Nhưng trong lòng, cô biết anh không nói dối. Bữa tối kết thúc khi Chu Hằng đã ngà ngà say. Anh loạng choạng đứng dậy, khiến Giang Tuyết phải đỡ anh ra xe. Cô thở dài, tự nhủ, một tổng giám đốc mà uống rượu kém thế này sao? Cô lái xe đưa anh về nhà, gió đêm thổi qua cửa sổ, làm dịu đi cái nóng trên má cô. Tại nhà Chu Hằng, thím Chu ra mở cửa, thấy con trai say khướt thì vừa lo vừa buồn cười, trời ơi, thằng bé này. Tuyết Tuyết, phiền con quá, con vào đi, thím xuống bếp nấu canh giải rượu. Giang Tuyết dìu Chu Hằng vào phòng, đặt anh nằm xuống giường. Anh lẩm bẩm gì đó, mắt nhắm chặt, hàng mi dài khẽ run dưới ánh đèn mờ ảo. Cô nhìn anh, bất giác nghĩ, say thế này, trông cũng đáng yêu phết. Thím Chu đi xuống bếp, để lại Giang Tuyết trong phòng. Cô ngồi xuống ghế, ánh mắt vô tình lướt qua cuốn sổ trên bàn. Bìa da cũ kỹ, nét chữ trên đó quen thuộc đến lạ. Nhật ký của Chu Hằng. Cô biết đọc trộm là không đúng, nhưng tay cô như có ý thức riêng, nhẹ nhàng mở cuốn sổ ra. Trang đầu tiên, nét chữ nguệch ngoạc của một đứa trẻ. Ngày 14 tháng 7 năm 2005, trời nắng. Tuyết Tuyết mặc váy đáng yêu quá, muốn niết. Giang Tuyết bật cười, má hồng lên. Hóa ra từ lớp 1, anh đã để ý cô. Cô lật tiếp, từng trang là từng mảnh ký ức. Ngày 18 tháng 4 năm 2006, trời âm u. Cô giáo đổi chỗ, anh không ngồi cạnh Tuyết Tuyết nữa. Anh buồn. Thằng mập nói thích con gái thì phải kéo tóc. Anh kéo tóc Tuyết Tuyết, nhưng cô ấy giận. Phải làm sao đây? Ngày 20 tháng 5 năm 2010, trời nắng. Sinh nhật anh và Tuyết Tuyết. Anh chuẩn bị quà là con bướm đẹp, nhưng Tiểu Nguyên đổi thành sâu lông. Tuyết Tuyết khóc. Anh đánh Tiểu Nguyên, nhưng không dám nói với ai. Giang Tuyết sững sờ. Hóa ra con sâu lông năm đó không phải ý của Chu Hằng. Cô lật tiếp, nước mắt bắt đầu dâng lên. Ngày 4 tháng 10 năm 2015, trời nắng. Đến trường Tuyết Tuyết. Cô ấy cười tươi, nhưng không có anh bên cạnh. Anh đứng dưới gốc cây, chụp một tấm ảnh. Nhớ cô ấy quá. Ngày 12 tháng 3 năm 2016, trời mưa. Lại về thăm Tuyết Tuyết. Cô ấy nhận giải thưởng trên sân khấu, rực rỡ như ánh mặt trời. Anh chỉ dám đứng xa, không muốn làm phiền. Cô đếm không xuể bao nhiêu lần Chu Hằng đã lặng lẽ quay về, chỉ để nhìn cô từ xa. Mỗi trang nhật ký là một mảnh ghép tình cảm anh giấu kín, sâu sắc đến mức khiến trái tim cô rung động. Cô khép cuốn sổ, nhìn Chu Hằng đang ngủ say. Anh nằm đó, gương mặt thanh tú dưới ánh đèn, không còn vẻ lạnh lùng của một tổng giám đốc, chỉ là một chàng trai đã yêu cô suốt nhiều năm. Cửa phòng mở ra, thím Chu mang bát canh giải rượu lên. Bà đỡ Chu Hằng dậy, còn Giang Tuyết múc từng thìa, nhẹ nhàng đút cho anh. Anh nhíu mày, lẩm bẩm, Tuyết Tuyết, anh thích em, thật sự thích lắm. Giang Tuyết đỏ mặt, giả vờ không nghe, nhưng trái tim cô như bị ai đó bóp nhẹ. Sau khi đút xong, cô và thím Chu rời khỏi phòng. Trong bóng tối, Chu Hằng khẽ mở mắt. Đôi mắt anh tỉnh táo lạ thường, không chút dấu vết của người say. Anh nhìn cuốn nhật ký trên bàn, khóe môi cong lên. Anh cố ý để cuốn sổ đó ở đó, vì có những điều tận mắt thấy sẽ thuyết phục hơn ngàn lời nói. Chương 5, những bông hồng đỏ. Ánh nắng buổi sớm len qua rèm cửa, chiếu lên bàn làm việc của Giang Tuyết, nơi một bông hồng đỏ thắm nằm lặng lẽ bên cạnh xấp tài liệu. Cô chớp mắt, ngón tay khẽ chạm vào cánh hoa mềm mại, lòng bỗng dậy lên một cảm giác ngọt ngào khó tả. Đây là bông hồng thứ 3 trong tuần, luôn xuất hiện vào mỗi sáng, không kèm theo lời nhắn hay chữ ký, nhưng Giang Tuyết biết rõ người để nó ở đây là ai. Cô liếc qua tấm kính trong suốt ngăn cách văn phòng tổng giám đốc. Chu Hằng đang ngồi đó, dáng vẻ nghiêm túc xem báo cáo, nhưng khóe môi anh khẽ cong lên khi ánh mắt vô tình chạm phải cô. Giang Tuyết vội quay đi, má nóng bừng. Từ sau buổi tối bên bờ sông, khi cô đọc được cuốn nhật ký đầy bí mật của anh, bức tường ngăn cách giữa họ dường như đã tan biến. Chu Hằng không còn là kẻ thù đáng ghét, mà trở thành một người đàn ông dịu dàng, kiên nhẫn và khiến trái tim cô rung động. Lâm Nhị, với bản tính tò mò không bao giờ thay đổi, lướt đến bên bàn Giang Tuyết, mắt sáng rực, ôi trời, lại một bông hồng nữa. Tuyết Tuyết, khai thật đi, ai tặng thế? Người yêu bí mật à? Cô nàng nháy mắt, giọng đầy vẻ trêu chọc. Giang Tuyết lườm bạn, cố giữ vẻ bình thản, cậu đừng đoán bừa. Chỉ là ai đó rảnh rỗi thôi. Nhưng câu nói vừa dứt, cô nghe tiếng cười khúc khích của các đồng nghiệp khác. Rảnh rỗi mà ngày nào cũng tặng hồng. Giang Tuyết, cậu đừng giấu nữa. Một chị lớn trong tổ thư ký chen vào, khiến cả phòng cười vang. Giang Tuyết đỏ mặt, vội cúi đầu giả vờ sắp xếp tài liệu. Nhưng trong lòng,
Cô không thể phủ nhận rằng những bông hồng này đang dần làm cô mềm lòng. Chu Hằng không chỉ dừng lại ở hoa. Mỗi ngày sau giờ làm, anh đều đợi cô ở bãi đỗ xe, đề nghị đưa cô đi ăn tối. Anh dẫn cô đến những quán ăn nhỏ ấm cúng, nơi có món mì hoành thánh cô thích từ nhỏ, hoặc những nhà hàng sang trọng với view thành phố lộng lẫy. Cuối tuần, anh rủ cô đi công viên, xem phim hay chỉ đơn giản là dạo bộ dưới ánh đèn đường. Mọi hành động của anh đều đúng mực, không vượt quá giới hạn, nhưng lại khiến Giang Tuyết cảm nhận được sự chân thành sâu sắc. Một buổi chiều, khi cả văn phòng đang rộn ràng chuẩn bị cho cuộc họp lớn, một đồng nghiệp nam mới chuyển đến, Trương Vĩ, bất ngờ xuất hiện bên bàn Giang Tuyết. Anh ta cao ráo, nụ cười thân thiện và được mệnh danh là hoàng tử của phòng kế hoạch nhờ ngoại hình sáng sủa. Giang Tuyết, tối nay cậu rảnh không? Tớ mới tìm được một quán cà phê view đẹp lắm, muốn mời cậu đi thử, Trương Vĩ nói, giọng đầy tự tin. Giang Tuyết ngẩng đầu, hơi bất ngờ. Cô chưa kịp trả lời thì cảm nhận được một ánh mắt sắc lạnh từ phía văn phòng tổng giám đốc. Chu Hằng đang đứng trước cửa sổ, tay cầm điện thoại, nhưng ánh mắt anh khóa chặt vào cô và Trương Vĩ. Giang Tuyết nuốt nước bọt, vội đáp, cảm ơn cậu, nhưng tối nay tớ bận rồi. Trương Vĩ nhún vai, cười nhẹ, vậy lần sau nhé, tớ kiên nhẫn mà. Anh ta rời đi, để lại Giang Tuyết với cảm giác vừa ngượng ngùng vừa khó hiểu. Sao tự dưng mình lại lo Chu Hằng hiểu lầm thế này? Tối đó, Chu Hằng không xuất hiện ở bãi đỗ xe như thường lệ. Giang Tuyết đứng đợi một lúc, lòng thoáng chút hụt hẫng. Cô nhắn tin hỏi anh, nhưng chỉ nhận được câu trả lời ngắn gọn, anh bận chút việc, em về trước nhé. Cô cau mày, cảm giác bất an len lỏi. Anh ta giận thật à? Chỉ vì Trương Vĩ mời mình đi uống cà phê. Cô lắc đầu, tự nhủ không nên nghĩ nhiều, nhưng trái tim lại nặng trĩu. Sáng hôm sau, Giang Tuyết bước vào văn phòng với tâm trạng rối bời. Trên bàn vẫn là một bông hồng đỏ, nhưng lần này kèm theo một mẩu giấy nhỏ, chăm sóc bản thân, đừng để người khác chiếm mất thời gian của em. Chữ viết sắc nét, mang phong thái của Chu Hằng. Giang Tuyết cắn môi, vừa buồn cười vừa bực, đúng là nhỏ nhen. Lâm Nhị, như thường lệ, lao đến hóng chuyện, Tuyết Tuyết, hôm nay cậu mặc váy kìa, lại còn đi giày cao gót nữa, không phải cậu bảo giày cao gót đau chân sao? Có gì mờ ám đúng không? Giang Tuyết đỏ mặt, vuốt chiếc váy xanh nhạt ôm dáng, chỉ là muốn đổi phong cách thôi. Nhưng trong lòng, cô biết mình đã mất cả tối hôm qua chọn trang phục, chỉ vì muốn Chu Hằng chú ý sau tin nhắn lạnh lùng của anh. Lâm Nhị kéo cô vào nhà vệ sinh, lôi bộ đồ nghề trang điểm ra, còn sớm, để tớ tô vẽ cho cậu. Không thể phí bộ váy xinh thế này. Chỉ 10 phút sau, Giang Tuyết nhìn vào gương, suýt không nhận ra mình. Lớp trang điểm nhẹ nhàng làm nổi bật đôi mắt đào hoa long lanh, đôi môi hồng tự nhiên càng thêm quyến rũ. Lâm Nhị vỗ tay, trời ơi, cậu đẹp thế này, đảm bảo cả công ty đổ rạp. Họ bước ra khỏi nhà vệ sinh, và đúng lúc đó, Giang Tuyết chạm mặt Chu Hằng ở hành lang. Anh mặc vest đen, cà vạt xanh lam chỉnh tề, nhưng gương mặt lại thoáng nét căng thẳng. Ánh mắt anh lướt qua cô, từ mái tóc buông xõa mềm mại đến đôi giày cao gót lấp lánh. Trong một giây, đôi mắt anh như bùng lên ngọn lửa, nhưng ngay sau đó lại tối sầm lại. Không nói một lời, anh nắm tay cô, kéo đi thẳng về phía cầu thang thoát hiểm. Giang Tuyết hoảng hốt, Chu Hằng, anh làm gì thế? Nhưng anh không trả lời, chỉ đẩy nhẹ cô dựa vào tường, đóng cửa cầu thang lại. Không gian chật hẹp, chỉ có ánh sáng yếu ớt từ đèn khẩn cấp. Chu Hằng đứng trước mặt cô, hơi thở gấp gáp, ánh mắt không còn bình tĩnh như mọi ngày. Em ăn mặc thế này là để gặp ai? Giọng anh khàn khàn, xen chút ghen tuông không giấu nổi. Giang Tuyết mở to mắt, vừa tức vừa buồn cười, gặp ai là việc của tôi, liên quan gì đến anh? Nhưng câu nói vừa dứt, cô nhận ra mình đã chọc vào tổ ong. Chu Hằng cúi xuống, khuôn mặt chỉ cách cô vài cm, hơi thở nóng rực phả vào má cô. Liên quan chứ, anh thì thầm, vì anh không muốn bất kỳ ai ngoài anh được nhìn thấy em thế này. Trước khi Giang Tuyết kịp phản ứng, môi anh đã ập xuống, nóng bỏng và mãnh liệt. Cô trợn tròn mắt, đầu óc trống rỗng. Nụ hôn của anh không nhẹ nhàng, mà như muốn khắc sâu mọi cảm xúc anh kìm nén bấy lâu. Lưỡi anh cạy mở răng cô, cuốn lấy cô trong một vũ điệu điên cuồng. Giang Tuyết cảm thấy chân mình mềm nhũn, tay vô thức bám vào vai anh. Đôi mắt cô long lanh, khóe mắt ửng đỏ. Chu Hằng đưa tay che mắt cô, như không muốn cô thấy sự mất kiểm soát của mình. Rất lâu sau, anh mới buông ra, gục mặt vào hõm cổ cô, hơi thở nóng rực phả vào tai cô. Xin lỗi, anh không nhịn được, giọng anh khàn đặc, xen chút hối lỗi. Giang Tuyết đỏ bừng mặt, môi cô vẫn còn dấu vết của nụ hôn, son môi bị anh ăn sạch. Cô đẩy anh ra, cố giữ giọng bình tĩnh, anh đúng là đồ vô lại. Nhưng Chu Hằng không để cô thoát, anh nắm tay cô, ánh mắt chân thành, Giang Tuyết, anh đã thích em nhiều năm. Anh không muốn chỉ dừng lại ở việc tặng hoa hay đưa em đi ăn. Anh muốn được ở bên em, chính thức. Anh dừng lại, giọng thấp xuống, em có đồng ý làm bạn gái anh không? Giang Tuyết nhìn vào đôi mắt sâu thẳm của anh, tim đập thình thịch. Cô nhớ đến cuốn nhật ký, những lần anh lặng lẽ quay về và cả sự dịu dàng anh dành cho cô suốt thời gian qua. Cô hít sâu, rồi kéo cà vạt anh, khiến anh cúi xuống gần hơn. Chỉ có bạn trai của em mới được hôn em, cô nói, giọng vừa ngượng vừa kiên định. Chu Hằng sững sờ, rồi nụ cười rạng rỡ nở trên môi. Anh cọ mũi vào mũi cô,
ánh mắt tràn ngập niềm vui. Vậy, mong em giúp đỡ nhiều nhé, bạn gái. Giang Tuyết mỉm cười, khẽ chạm môi anh, mong anh cũng giúp đỡ nhiều, bạn trai. Chương 6, gặp gỡ hai gia đình. Buổi chiều cuối tuần, ánh nắng vàng dịu dàng phủ lên con ngõ nhỏ quen thuộc, nơi Giang Tuyết lớn lên. Cô đứng trước cổng nhà, tay đan chặt vào tay Chu Hằng, tim đập thình thịch như ngày đầu đi thi đại học. Hôm nay là lần đầu tiên cô chính thức dẫn anh về ra mắt gia đình với tư cách bạn trai, và dù đã quen biết nhà cô từ nhỏ, Chu Hằng vẫn không giấu nổi vẻ hồi hộp. Anh mặc áo sơ mi trắng, quần âu xanh lam, tay cầm một túi quà lớn, ánh mắt lấp lánh vừa tự tin vừa lo lắng. Giang Tuyết liếc anh, cô giữ giọng chơi đùa để xua đi căng thẳng, anh mà run thế này, lát nữa ba tôi hỏi gì là khai hết đúng không? Chu Hằng bật cười, cúi xuống cọ mũi vào tóc cô, run thì có run, nhưng anh đã chuẩn bị kỹ rồi. Ba em có xét nét thế nào, anh cũng đủ sức vượt qua. Cô hừ nhẹ, nhưng khóe môi cong lên, trái tim ấm áp vì sự chân thành của anh. Cánh cổng sắt mở ra, mẹ Giang Tuyết xuất hiện với nụ cười rạng rỡ, ôi, hai đứa đến rồi. Mau vào, mẹ chuẩn bị cả bàn tiệc rồi đây. Bà kéo Chu Hằng vào, ngắm nghía anh từ đầu đến chân, Tiểu Hằng, càng lớn càng đẹp trai. Tuyết Tuyết nhà gì có phúc thật. Giang Tuyết đỏ mặt, kéo tay mẹ, đừng khen anh ấy nữa, anh ấy tự luyến lắm rồi. Chu Hằng chỉ cười, ánh mắt dịu dàng nhìn cô, như thể cả thế giới chỉ có mình cô là quan trọng. Bước vào phòng khách, không khí rộn ràng ngay lập tức bao trùm. Ba Giang Tuyết ngồi ở ghế bành, dáng vẻ nghiêm nghị, nhưng khóe mắt lộ rõ nét vui. Giang Vũ, em trai tinh nghịch của Giang Tuyết, đã ngồi sẵn trên sofa, tay cầm điện thoại, nở nụ cười gian xảo, "Chà, anh rể đến rồi. Lần này là ra mắt chính thức, không phải tiêu hóa nội bộ như lần trước nữa đúng không?" Giang Tuyết lườm em, nghiến răng, ngậm miệng lại, "Không là chị nhét nguyên đĩa rau vào mồm em đấy." Bữa ăn nhanh chóng được dọn lên, mùi thơm của các món ăn quen thuộc lan tỏa khắp phòng. Mẹ Giang Tuyết tự hào giới thiệu, "Nào, đây là thịt kho tàu của mẹ, món Tiểu Hằng thích nhất hồi nhỏ. Còn đây là canh chua cá lóc, Tuyết Tuyết thích từ bé. Hôm nay hai đứa về, mẹ làm cả ngày đấy." Chu Hằng gắp một miếng thịt kho, ăn thử rồi gật gù, "Vẫn ngon như xưa, cảm ơn dì. Cháu nhớ mãi vị này." Bà cười tươi, gắp thêm một miếng cho anh, "Ăn nhiều vào, đừng khách sáo." Ba Giang Tuyết vốn im lặng từ đầu, cuối cùng lên tiếng, giọng trầm trầm, "Tiểu Hằng, cháu giờ là tổng giám đốc, công việc bận rộn, có thời gian chăm sóc Tuyết Tuyết nhà bác không?" Không khí trên bàn thoáng chốc căng thẳng. Giang Tuyết nuốt nước bọt, lén nắm tay Chu Hằng dưới gầm bàn, sợ anh bị bà làm khó. Nhưng Chu Hằng chỉ mỉm cười, giọng điềm tĩnh, "Bác Giang, công việc dù bận, cháu cũng sẽ luôn đặt Tuyết Tuyết lên hàng đầu. Cháu thích cô ấy từ nhỏ, giờ có cơ hội ở bên, cháu sẽ không để cô ấy chịu thiệt thòi." Lời anh chân thành đến mức Giang Tuyết cảm thấy má mình nóng bừng. Ba cô gật đầu, ánh mắt dịu đi, "Vậy thì tốt. Tuyết Tuyết nhà bác tính bướng, nhưng tâm tốt. Cháu mà bắt nạt nó, bác không tha đâu." Chu Hằng cười, "Cháu không dám, bác yên tâm." Giang Vũ chen vào, cười khẩy, "Ba yên tâm, anh Hằng mà bắt nạt chị tự xử được. Hồi nhỏ chị còn đè anh ấy ra đánh mà." Cả bàn cười ầm. Giang Tuyết đỏ mặt, đạp chân em dưới bàn, "Im đi, không là chết với chị." Không khí nhanh chóng trở nên rôm rả. Mẹ Giang Tuyết và thím Chu đã đến từ sớm, bắt đầu bàn chuyện cưới xin, khiến Giang Tuyết ngượng đến mức chỉ muốn chui xuống đất. Tuyết Tuyết với Tiểu Hằng quen nhau từ nhỏ, giờ thành đôi đúng là duyên trời định. Thím Chu nói, mắt sáng rực. Mẹ cô gật đầu, "Đúng đấy, tôi thấy tháng 3 sang năm đẹp ngày, hay là..." Giang Tuyết ho khan, cắt ngang, "Mẹ, thím, chuyện đó còn xa mà. Ăn cơm đã nào." Chu Hằng nhìn cô, ánh mắt lấp lánh ý cười, như thể anh rất hưởng thụ khoảnh khắc này. Sau bữa ăn, mọi người ra sân sau uống trà, để lại Giang Tuyết và Chu Hằng dọn dẹp. Trong bếp, hai người đứng cạnh nhau, cô rửa bát, anh lau khô. Không gian yên tĩnh, chỉ có tiếng nước chảy và tiếng chim hót ngoài vườn. Chu Hằng bất ngờ vòng tay ôm cô từ phía sau, cằm tựa lên vai cô, "Hôm nay anh biểu hiện tốt chứ, bà xã?" Giang Tuyết giật mình, suýt làm rơi cái đĩa, "Ai là bà xã của anh? Đừng có gọi bậy." Nhưng cô không đẩy anh ra, trái tim đập thình thịch vì cái ôm ấm áp. Anh cười khẽ, hơi thở phả vào tai cô, "Ba mẹ đều đồng ý rồi, em đừng hòng chạy thoát." Giang Tuyết quay lại, búng vào trán anh đắc ý vừa thôi. Nhưng ánh mắt cô dịu dàng, như muốn hòa tan vào nụ cười của anh. Chu Hằng cúi xuống, định hôn cô, nhưng đúng lúc đó, Giang Vũ thò đầu vào, hét lên, "Trời ơi, hai người định biến nhà bếp thành phim tình cảm à?" Giang Tuyết đỏ mặt, ném cái khăn lau vào em, "Cút ra ngoài, đồ phá đám." Tối đó, sau khi mọi người ra về, Giang Tuyết dẫn Chu Hằng lên phòng mình. Cô muốn anh ký vào một cuốn sổ lưu bút cũ, nơi cô từng viết những dòng ngây ngô thời cấp 3. Nhưng khi Chu Hằng ngồi xuống giường, anh bất ngờ lấy điện thoại ra, mở khóa và đưa cho cô, "Em xem đi, có gì thú vị không?" Giang Tuyết tò mò nhận lấy, lướt qua thư viện ảnh. Cô sững sờ khi thấy hàng trăm bức ảnh của mình, lúc cô cười trên sân trường, lúc cô nhận giải thưởng, lúc cô ngồi đọc sách dưới gốc cây. Tất cả đều được chụp từ xa, với góc nhìn đầy yêu thương. Cô ngẩng đầu, mắt long lanh, "Anh chụp những cái này từ khi nào?" Chu Hằng gãi đầu, hơi ngượng, "Từ hồi em học đại học. Mỗi lần về nước, anh đều đến thăm em,
nhưng không dám gặp. Chỉ chụp vài tấm để đỡ nhớ. Giang Tuyết cảm thấy mũi cay cay. Cô lướt tiếp, phát hiện một thư mục ghi chú mang tên bà xã bảo bối. Bên trong là những dòng ngắn ngủi: hôm nay Tuyết Tuyết mặc áo xanh, đẹp như tiên nữ. Tuyết Tuyết thích mì hoành thánh, phải nhớ dẫn em đi ăn. Cô bật cười, nước mắt lăn dài trên má. Anh ngốc thật đấy, Chu Hằng. Anh lau nước mắt cho cô, giọng dịu dàng, ngốc cũng được, miễn là được ở bên em. Anh kéo cô vào lòng, ôm chặt như sợ cô biến mất. Giang Tuyết tựa đầu vào ngực anh, nghe nhịp tim đều đặn của anh, cảm giác hạnh phúc tràn ngập. Trước khi rời đi, Chu Hằng hôn nhẹ lên trán cô, cảm ơn em vì đã cho anh cơ hội. Giang Tuyết mỉm cười, khẽ đấm vào ngực anh, đi về đi, đừng xến nữa. Nhưng khi anh bước ra cổng, cô đứng nhìn theo, trái tim ấm áp như ánh đèn đường vàng vọt ngoài ngõ. Chương 7, bức thư tình hoàn hảo. Mùa thu đến, mang theo những cơn gió mát lành và sắc vàng rực rỡ của lá phong. Giang Tuyết đứng trong căn phòng nhỏ của mình, tay cầm một chiếc hộp gỗ cũ kỹ, ánh mắt lấp lánh hồi ức. Bên trong hộp là những kỷ vật thời thiếu nữ, dây buộc tóc màu hồng, tấm thiệp sinh nhật viết tay và một lá thư tình không ký tên. Lá thư cô từng cất giữ suốt nhiều năm, chỉ với một dòng chữ đơn giản: tớ thích cậu. Cô mỉm cười, khẽ chạm vào nét chữ đã phai màu theo thời gian. Lá thư này từng là bí mật lớn nhất của cô, khiến trái tim thiếu nữ năm 17 tuổi rung động không ngừng. Cô từng tưởng nó là trò đùa của một cậu bạn nhút nhát, nhưng giờ đây, cô biết người viết nó là ai. Chu Hằng, chàng trai từng là kẻ thù, giờ đã trở thành người cô yêu nhất. Tiếng chuông cửa vang lên, kéo Giang Tuyết khỏi dòng hồi tưởng. Cô mở cửa, và Chu Hằng đứng đó, dáng người cao lớn trong áo khoác dài màu xám, nụ cười ấm áp như ánh nắng mùa thu. Anh giơ lên một túi bánh bao nóng hổi, bà xã, anh mua bánh bao tôm em thích này. Ăn sáng xong rồi đi với anh nhé. Giang Tuyết lườm anh, nhưng tay đã nhanh chóng nhận túi bánh, gọi bà xã lần nữa là anh ngủ ngoài đường đấy. Chu Hằng cười lớn, kéo cô vào lòng, hôn nhẹ lên trán, được, anh nghe lời bạn gái. Hai người ngồi ăn sáng trong bếp, ánh nắng len qua cửa sổ, chiếu lên gương mặt sáng rỡ của Giang Tuyết. Cô lấy chiếc hộp gỗ ra, đẩy về phía Chu Hằng, anh xem này, em tìm được cái này trong tủ. Lá thư năm xưa, là anh viết, đúng không? Chu Hằng ngừng nhai, ánh mắt lướt qua lá thư. Anh gật đầu, hơi ngượng, là anh. Hồi đó anh nhát, không dám ký tên. Sợ em từ chối, hoặc tệ hơn, em cười vào mặt anh. Giang Tuyết bật cười, mắt cong cong, anh mà cũng nhát. Hồi nhỏ anh kéo tóc em, khoe điểm trước mặt em, trông tự tin lắm mà. Chu Hằng gãi đầu, giọng đượm chút hối lỗi, tự tin cái nỗi gì? Tất cả chỉ là để em chú ý đến anh thôi. Ai ngờ em càng ngày càng ghét anh. Cô nhún vai, trêu, ai bảo anh vụng về thế. Nhưng em giữ lá thư này bao năm, chắc cũng có chút thích anh rồi. Lời cô khiến Chu Hằng sáng mắt. Anh nắm tay cô, giọng nghiêm túc, vậy giờ anh ký tên vào, được không? Để nó chính thức là của anh. Giang Tuyết mỉm cười, lấy bút đưa cho anh. Chu Hằng cầm bút, viết tên mình ngay dưới dòng chữ cũ, nét chữ mạnh mẽ nhưng dịu dàng, Chu Hằng. Anh nhìn cô, ánh mắt tràn ngập yêu thương, giờ thì nó hoàn hảo rồi. Lá thư này và cả trái tim anh đều thuộc về em. Giang Tuyết cảm thấy mũi cay cay. Cô giả vờ hắng giọng, lấy lại vẻ tinh nghịch, chưa đủ đâu. Hồi nhỏ anh làm em tức bao lần, giờ phải đền bù. Viết cho em một bức thư tình 5.000 chữ, không được chép mạng, không được nhờ ai. Chu Hằng ngẩn ra, rồi bật cười, 5.000 chữ, em đúng là biết hành anh. Nhưng được, anh nhận lời. Nếu viết xong, em phải thưởng gì cho anh chứ? Cô nghiêng đầu, cười danh mãnh, thưởng một nụ hôn, được không? Chu Hằng lập tức gật đầu, mắt sáng rực, thành giao. Anh kéo cô vào lòng, định hôn trộm, nhưng cô đẩy anh ra, cười lớn, viết xong đã, đồ gian lận. Không khí trong bếp ngập tràn tiếng cười, như những nốt nhạc vui tươi của mùa thu. Những ngày sau đó, Chu Hằng thực sự bắt tay vào viết thư. Mỗi tối, anh ngồi trong văn phòng, nghiêm túc như đang làm báo cáo tài chính, nhưng thay vì con số, anh viết về những khoảnh khắc bên Giang Tuyết. Anh kể về lần đầu thấy cô mặc váy hồng, về những đêm nhớ cô đến mất ngủ và cả giấc mơ được nắm tay cô đi đến cuối đời. Giang Tuyết, dù giả vờ không quan tâm, vẫn lén nhìn anh qua tấm kính văn phòng, trái tim rung động vì sự kiên nhẫn của anh. Cuối tuần, Chu Hằng mang bức thư đến nhà Giang Tuyết. Anh đứng trước cửa, tay cầm một tập giấy dày, nụ cười rạng rỡ, xong rồi, 5.000 chữ, không thiếu một chữ. Em kiểm tra đi. Giang Tuyết nhận lấy, lật từng trang, mắt lấp lánh cảm xúc. Thư không chỉ là lời yêu, mà còn là hành trình của họ, từ những ngày oan gia đến khoảnh khắc tay trong tay. Cuối thư, anh viết, Tuyết Tuyết, anh không hứa cho em cả thế giới, nhưng anh hứa sẽ dành cả thế giới của anh để yêu thương và che chở cho em. Cô ngẩng đầu, mắt long lanh nước, anh, đúng là đồ ngốc. Chu Hằng lau nước mắt cho cô, giọng dịu dàng, ngốc cũng được, miễn là em thích. Cô mỉm cười, kiễng chân hôn nhẹ lên môi anh, đúng như lời hứa. Nụ hôn ngọt ngào, như cánh hoa phong rơi nhẹ trong gió, cuốn theo mọi ký ức đau buồn của quá khứ. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, dưới cánh hoa anh đào. Mùa xuân ở Kyoto, Nhật Bản, hoa anh đào nở rộ như những đám mây hồng phấn, nhẹ nhàng rơi trong gió. Giang Tuyết đứng dưới tán cây, chiếc váy trắng bay nhẹ,
mái tóc buông xõa được điểm xuyết bằng một chiếc kẹp hoa nhỏ. Cô ngẩng đầu, đôi mắt long lanh ngắm những cánh hoa xoay tròn rơi xuống, nụ cười rạng rỡ như ánh nắng mùa xuân. Chu Hằng đứng cách đó vài bước, tay cầm máy ảnh, lặng lẽ chụp lại từng khoảnh khắc của cô. Anh mặc áo khoác dài màu be, khăn quàng cổ xanh lam, dáng vẻ vẫn thanh lịch như ngày đầu gặp lại. Tuyết Tuyết, cười thêm cái nữa đi, anh chụp xong rồi mình đi ăn sushi, anh gọi, giọng chưa đùa. Giang Tuyết quay lại, lườm anh, chụp hoài, bộ anh định mở triển lãm ảnh em à? Mau lại đây, hoa đẹp thế này không ngắm uổng lắm. Hôm nay là kỷ niệm 2 năm yêu nhau của họ. Chu Hằng đã bí mật lên kế hoạch đưa Giang Tuyết đến Kyoto, nói rằng muốn cùng cô ngắm hoa anh đào, giấc mơ từ thời đại học của cô. Nhưng cô không biết, trong túi áo anh, một chiếc hộp nhung nhỏ đang chờ đợi, mang theo lời hứa cho cả đời. Hai người nắm tay dạo bước trên con đường lát đá, hoa anh đào rơi như mưa, phủ kín vai áo họ. Giang Tuyết nghiêng đầu, giọng tò mò, anh Hằng, sao tự dưng anh hào phóng thế? Vé máy bay, khách sạn 5 sao, còn đặt nhà hàng xịn. Không phải anh làm gì có lỗi với em đấy chứ? Chu Hằng bật cười, kéo cô vào lòng, bà xã nghi oan anh rồi. Anh chỉ muốn bù cho em, hồi nhỏ làm em tức bao lần, giờ phải chuộc lỗi chứ. Cô hừ nhẹ, nhưng trái tim ấm áp. 2 năm qua, Chu Hằng luôn là người yêu lý tưởng, dịu dàng, chu đáo và luôn biết cách làm cô cười. Dù công việc của anh ngày càng bận rộn, anh chưa bao giờ để cô cảm thấy thiếu thốn sự quan tâm. Cô kiễng chân, hôn nhẹ lên má anh, thôi, lần này tha cho anh. Nhưng lát nữa phải để em ăn sushi thả ga đấy. Buổi tối, họ đến một nhà hàng truyền thống bên sông Kamo, nơi ánh đèn lồng đỏ phản chiếu lấp lánh trên mặt nước. Bàn ăn được bày biện tinh tế, từ sushi tươi ngon đến sake ấm nóng. Giang Tuyết hào hứng gắp một miếng cá hồi, suýt xoa, trời ơi, ngon quá. Anh Hằng, anh ăn thử đi. Chu Hằng mỉm cười, nhưng ánh mắt anh lại thoáng nét căng thẳng, như đang chờ đợi điều gì. Đúng lúc đó, điện thoại Giang Tuyết sáng lên, một tin nhắn từ Lâm Nhụy, Tuyết Tuyết, tận hưởng chuyến đi nhé. Chu tổng mà cầu hôn là tớ đòi làm phù dâu đấy, kèm theo là một loạt biểu cảm trái tim. Giang Tuyết bật cười, lắc đầu, cậu ấy lúc nào cũng hóng drama. Nhưng khi ngẩng lên, cô nhận ra Chu Hằng đang nhìn cô, ánh mắt sâu thẳm lạ thường. Tuyết Tuyết, anh gọi, giọng trầm ấm, em có muốn ở bên anh mãi mãi không? Giang Tuyết sững sờ, đũa trên tay suýt rơi. Cô cười gượng, cố giữ vẻ tự nhiên, anh nói gì thế? Tự dưng xến thế. Nhưng trước khi cô kịp nói thêm, Chu Hằng đứng dậy, quỳ một chân xuống, lấy từ túi áo chiếc hộp nhung nhỏ. Cả nhà hàng như ngừng thở. Anh mở hộp, một chiếc nhẫn kim cương lấp lánh dưới ánh đèn, đơn giản nhưng tinh tế. Giang Tuyết, anh nói, giọng run run vì xúc động, từ nhỏ, em đã là người quan trọng nhất với anh. Anh từng làm em giận, từng để em chờ, nhưng anh hứa, từ nay về sau, anh sẽ dành cả đời để yêu thương và che chở cho em. Em đồng ý làm vợ anh nhé. Giang Tuyết mở to mắt, nước mắt lăn dài trên má. Cô che miệng, vừa khóc vừa cười, anh đúng là đồ ngốc. Ai lại cầu hôn giữa nhà hàng thế này? Nhưng cô gật đầu, đưa tay ra. Chu Hằng đeo nhẫn vào ngón áp út của cô, rồi đứng dậy, kéo cô vào lòng, hôn lên môi cô giữa tiếng vỗ tay vang dội của mọi người xung quanh. Cô tựa vào ngực anh, thì thào, anh thắng rồi, Chu Hằng, em chính thức thua anh. Anh cười, cọ mũi vào tóc cô, thua anh là thắng cả đời đấy, bà xã. Họ ôm nhau, dưới ánh đèn lồng đỏ, như hai ngôi sao sáng nhất trong bầu trời đêm. Trở về công ty, tin tức Chu Hằng cầu hôn Giang Tuyết lan khắp công ty như một cơn bão. Lâm Nhụy gần như hét lên khi thấy chiếc nhẫn trên tay bạn thân, trời ơi, tớ biết mà. Chu tổng lãng mạn nhất quả đất, tớ phải làm phù dâu, không ai giành được. Giang Vũ, như thường lệ, không bỏ lỡ cơ hội chơi chị, chuẩn bị cưới rồi mà còn đỏ mặt hoài, xấu hổ thay. Giang Tuyết lườm em, nhưng nụ cười không giấu nổi niềm hạnh phúc. Dưới ánh nắng xuân, Giang Tuyết và Chu Hằng bắt đầu chuẩn bị cho một hành trình mới. Từ những ngày oan gia ngõ hẹp, họ đã tìm thấy nhau, viết nên một câu chuyện tình đẹp như cánh hoa anh đào rơi trong gió. Toàn Văn Hoàn, vậy là câu chuyện tổng giám đốc oan gia của tôi đã khép lại, để lại trong lòng chúng ta những dư âm ngọt ngào của tình yêu và định mệnh. Các bạn có rung động trước hành trình từ oan gia đến mãi mãi bên nhau của Giang Tuyết và Chu Hằng không? Hãy để lại cảm nhận của bạn ở phần bình luận và đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tình cảm động tiếp theo trên Gina kể chuyện. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Gina trong kể chuyện đêm khuya. Hẹn gặp lại vào đêm tiếp theo với một câu chuyện mới đầy cảm xúc. Ngủ ngon nhé.